bạn đã bao giờ thức dậy với cảm giác đau âm ỉ ở lưng, khó chịu khi đi tiểu, hoặc thậm chí mất ăn mất ngủ vì sỏi thận chưa? Sỏi thận không chỉ gây đau đớn mà còn có thể làm cuộc sống của bạn trở nên nặng nề hơn. Nhưng đừng lo. Chỉ với những nguyên liệu đơn giản, dễ kiếm quanh nhà, bạn có thể tự mình cải thiện tình trạng này một cách tự nhiên và hiệu quả. Hãy ở lại đến cuối video để khám phá 10 cách chữa trị sỏi thận tại nhà, bao gồm cả những mẹo đã được chứng minh là giúp bào mòn sỏi và cải thiện chức năng thận. Và nếu bạn muốn động viên chúng tôi tiếp tục chia sẻ những kiến thức bổ ích, đừng ngần ngại để lại bình luận bên dưới, nhấn like và đăng ký kênh. Điều đó là nguồn động lực lớn để chúng tôi tạo ra nhiều nội dung chất lượng hơn nữa. Cùng bắt đầu thôi nào. Sỏi thận nghe tên thôi đã khiến nhiều người cảm thấy lo lắng, bởi đây là một căn bệnh phổ biến và cũng gây không ít phiền toái trong cuộc sống. Vậy sỏi thận thực sự là gì? Sỏi thận là hiện tượng các chất khoáng trong nước tiểu bị kết tinh lại thành các khối rắn, thường xảy ra trong thận hoặc đường tiết niệu. Ban đầu, những viên sỏi này có thể rất nhỏ, như một hạt cát, nhưng theo thời gian, nếu không được phát hiện và xử lý kịp thời, chúng sẽ ngày càng lớn hơn, gây đau đớn và cản trở quá trình bài tiết. Nguyên nhân chính gây ra sỏi thận thường xuất phát từ việc cơ thể mất cân bằng giữa lượng nước và các khoáng chất. Chẳng hạn như khi bạn uống không đủ nước, cơ thể sẽ không đủ khả năng làm loãng các chất khoáng như canxi, oxalat hay axit uric. Ngoài ra, chế độ ăn uống không hợp lý, ít vận động, hoặc thậm chí là yếu tố di truyền cũng có thể góp phần làm tăng nguy cơ mắc bệnh. Vậy, làm sao để biết mình có nguy cơ bị sỏi thận hay không? Dấu hiệu ban đầu thường là cảm giác đau âm ỉ hoặc đau dữ dội ở lưng, thắt lưng, lan xuống vùng bụng dưới. Đi tiểu gặp khó khăn, tiểu buốt, hoặc thấy nước tiểu đổi màu, tất cả đều có thể là lời cảnh báo từ cơ thể. Một số người còn cảm thấy buồn nôn, sốt hoặc mệt mỏi. Tuy nhiên, bạn đừng quá lo lắng. Sỏi thận không phải lúc nào cũng cần điều trị phức tạp. Trong nhiều trường hợp, nếu sỏi còn nhỏ, bạn hoàn toàn có thể cải thiện tình trạng này bằng các phương pháp tự nhiên ngay tại nhà. Và điều tuyệt vời là chỉ cần bạn thay đổi thói quen sinh hoạt, điều chỉnh chế độ ăn uống và áp dụng đúng phương pháp, sỏi thận có thể được kiểm soát hiệu quả. Trong video này, chúng ta sẽ cùng khám phá những cách chữa trị sỏi thận từ các nguyên liệu dân gian quen thuộc. Đơn giản, dễ làm, nhưng hiệu quả lại khiến bạn bất ngờ. Hãy tiếp tục lắng nghe để bảo vệ sức khỏe thận của chính mình và những người thân yêu nhé. 1. Rau ngổ, ngò om, bào mòn sỏi và lợi tiểu. Rau ngổ chứa nhiều chất chống oxy hóa và có đặc tính kháng viêm, lợi tiểu tự nhiên. Trong y học cổ truyền, rau ngổ được dùng để làm dịu cơn đau, giảm co thắt cơ trơn và kích thích thận đào thải các chất cặn bã, bao gồm sỏi. Thành phần tự nhiên trong rau ngổ còn giúp ức chế sự phát triển của sỏi, làm chúng nhỏ dần và dễ dàng bị tống ra ngoài qua đường tiết niệu. Cách làm. Cách 1. Giã nát rau ngổ với muối. Chuẩn bị 50 g rau ngổ, rửa sạch và ngâm nước muối để loại bỏ tạp chất. Thái nhỏ, giã nát cùng một ít muối, sau đó chắt lấy nước cốt. Uống nước này 2 lần mỗi ngày. Cách 2. Nước sắc rau ngổ. 50 g rau ngổ rửa sạch, thái nhỏ. Sắc với 2 bát nước, đun sôi thêm 10 phút. Uống trong 15 đến 30 ngày, tùy thuộc vào kích thước sỏi. 2. Chuối hột, bào mòn và ngăn chặn sỏi tái phát. Chuối hột là một loại thảo dược quen thuộc với khả năng lợi tiểu, đào thải độc tố và bào mòn sỏi. Trong chuối hột chứa các hoạt chất giúp làm mềm sỏi và kích thích bài tiết, nhờ đó sỏi dễ dàng được đào thải ra ngoài. Cách làm. Cách 1. Sắc nước chuối hột. 7 quả chuối hột già để cả vỏ, thái lát mỏng và phơi khô. Sao vàng chuối, sau đó sắc với 3 bát nước lấy 1 bát. Uống nước sắc khi còn ấm, mỗi ngày 4 bát, duy trì 1 tháng. Cách 2. Bột chuối hột. Thái mỏng chuối hột già, phơi khô và sao vàng. Hạ thổ 2 ngày rồi xay thành bột mịn. Pha 12 g bột, khoảng 1 muỗng cà phê, với nước ấm, uống 2 đến 3 lần mỗi ngày trong 10 đến 20 ngày. 3. Dâu ngô, thải độc và hỗ trợ chức năng thận. Dâu ngô chứa các vitamin A, B, C và các canxi và kali, giúp lợi tiểu,
loại bỏ các chất cặn bã tích tụ trong đường tiết niệu. Dầu ngô còn có tác dụng giảm viêm và ổn định đường huyết, hỗ trợ sức khỏe thận tổng thể. Cách làm: dùng 50 g dâu ngô khô hoặc 100 g dâu ngô tươi, rửa sạch. Nấu cùng 1 lít nước trong 10 phút. Uống nước dâu ngô 3 lần mỗi ngày, mỗi lần trước bữa ăn 1 tiếng. 4. Đu đủ xanh, bào mòn sỏi bằng nhựa tự nhiên. Nhựa đu đủ xanh chứa enzyme papain giúp kháng viêm và làm mềm sỏi thận, đặc biệt hiệu quả với những viên sỏi kích thước nhỏ dưới 4 mm. Đu đủ còn có tác dụng lợi tiểu, thông tiểu và cải thiện chức năng thận. Cách làm: chuẩn bị một quả đu đủ xanh, cỡ vừa, để cả vỏ, rửa sạch. Cắt bỏ đầu, đuôi, bộ đôi và nạo hết hạt. Rắc 10 g muối vào bên trong quả, hấp cách thủy đến khi chín mềm. Ăn sau bữa ăn chính, 1 đến 2 lần mỗi ngày, duy trì 1 tuần rồi nghỉ. 5. Cỏ nhọ nồi, kháng viêm, giảm tiểu bốt và đào thải sỏi. Cỏ nhọ nồi là thảo dược tự nhiên có tính mát, giúp giảm đau, kháng viêm và lợi tiểu. Đặc biệt, nhọ nồi hỗ trợ làm dịu các triệu chứng như tiểu buốt, tiểu dắt và tiểu ra máu, những vấn đề thường gặp ở người bị sỏi thận. Cách làm: cách 1. Dùng nước cốt. 50 g cỏ nhọ nồi tươi rửa sạch, để ráo nước. Giã nát, vắt lấy nước cốt uống. Cách 2. Hãm nước uống. Cỏ nhọ nồi rửa sạch, cắt khúc ngắn, phơi khô và sao vàng. Hãm với nước nóng uống thay trà hàng ngày. 6. Chanh và dầu ô liu, hòa tan sỏi và bôi trơn đường tiểu. Nước chanh rất giàu axit citric, giúp hòa tan sỏi canxi oxalate, loại sỏi thận phổ biến nhất. Dầu ô liu có tác dụng bôi trơn đường tiết niệu, hỗ trợ quá trình bài tiết sỏi ra ngoài dễ dàng hơn. Khi kết hợp chanh và dầu ô liu, hiệu quả đào thải sỏi được tối ưu hóa, đồng thời giảm đau buốt khi đi tiểu. Cách làm: chuẩn bị 2 muỗng canh nước cốt chanh tươi và 2 muỗng canh dầu ô liu nguyên chất. Trộn đều và uống hỗn hợp này vào buổi sáng, khi bụng đói. Sau đó uống thêm 1 ly nước ấm, lặp lại hàng ngày trong 1 tuần. 7. Nước dừa, làm sạch thận và đào thải sỏi. Nước dừa là chất điện giải tự nhiên, giúp cân bằng môi trường axit bazo trong cơ thể. Uống nước dừa thường xuyên không chỉ làm sạch thận mà còn thúc đẩy quá trình hòa tan và bài tiết sỏi. Ngoài ra, nước dừa có đặc tính lợi tiểu, giúp tăng lượng nước tiểu, từ đó đẩy sỏi ra ngoài nhanh hơn. Cách làm: mỗi ngày uống 1 đến 2 quả dừa tươi. Ưu tiên uống nước dừa vào buổi sáng để cơ thể hấp thu tốt hơn. Có thể kết hợp nước dừa với nước cốt chanh để tăng hiệu quả. 8. Ngò gai, rau mùi tàu, làm nhỏ sỏi và giảm đau. Ngò gai có tính ấm, vị cay nhẹ, giúp bào mòn sỏi thận và giảm triệu chứng đau nhức. Trong y học cổ truyền, ngò gai thường được sử dụng để hỗ trợ làm tan sỏi nhỏ và ngăn ngừa sỏi phát triển thêm. Cách làm: lấy 1 nắm ngò gai tươi, rửa sạch và phơi héo. Đun sôi với 500 ml nước trong 10 phút. Uống nước này khi còn ấm, mỗi ngày 2 lần, kiên trì sử dụng trong 7 đến 10 ngày. 9. Đậu đen hầm nước dừa, thanh lọc thận và đào thải độc tố. Đậu đen giàu chất xơ, protein và các khoáng chất, có tác dụng lợi tiểu và thanh nhiệt. Khi kết hợp với nước dừa, hỗn hợp này giúp cải thiện chức năng thận, tăng cường bài tiết nước tiểu và hỗ trợ làm tan sỏi. Cách làm: chuẩn bị 50 g đậu đen và 1 quả dừa tươi. Cắt đầu quả dừa, đổ đậu đen vào bên trong. Đậy nắp dừa lại và hấp cách thủy trong 30 phút. Ăn cả phần đậu và uống nước dừa. Thực hiện 2 đến 3 lần mỗi tuần. 10. Uống nhiều nước, phương pháp đơn giản nhưng hiệu quả nhất. Nước là thần dược đơn giản và hiệu quả nhất để chữa trị sỏi thận. Khi uống đủ nước, nước tiểu được pha loãng, giảm nguy cơ hình thành sỏi mới và hỗ trợ đẩy sỏi hiện có ra ngoài. Nước cũng giúp thận hoạt động hiệu quả hơn trong việc lọc bỏ các độc tố và chất cặn bã. Cách làm: uống tối thiểu 2 đến 2,5 lít nước mỗi ngày. Nên uống nước đều đặn, không chờ đến khi khát. Kết hợp uống nước chanh hoặc nước lọc pha loãng với nước ép trái cây để tăng thêm tác dụng.
Lời nhắc nhở khi áp dụng các phương pháp này. Hầu hết các cách trên đều hỗ trợ điều trị sỏi thận kích thước nhỏ, dưới 5 mm. Các phương pháp tự nhiên cần thời gian và sự kiên nhẫn. Nếu sau 2 đến 4 tuần không thấy hiệu quả, bạn nên đến bệnh viện kiểm tra. Kết hợp chế độ ăn uống lành mạnh, tránh thực phẩm nhiều oxalate, vô cola trà, rau bina và bổ sung đủ canxi để giảm nguy cơ hình thành sỏi mới. Như vậy, qua video hôm nay, chúng ta đã cùng tìm hiểu 10 phương pháp tự nhiên giúp phòng ngừa và hỗ trợ điều trị sỏi thận hiệu quả. Những cách này không chỉ đơn giản, dễ thực hiện mà còn mang lại nhiều lợi ích cho sức khỏe nói chung. Tuy nhiên, để đạt kết quả tốt nhất, các bạn nhớ kiên trì áp dụng và lắng nghe cơ thể mình nhé. Nếu bạn thấy video này hữu ích, hãy cho mình một like để ủng hộ tinh thần và đăng ký kênh để không bỏ lỡ những video thú vị, bổ ích tiếp theo. Đừng quên bình luận chia sẻ kinh nghiệm hoặc những câu hỏi của bạn ở bên dưới, mình rất vui khi được trò chuyện và giúp đỡ các bạn. Chúc các bạn luôn khỏe mạnh, sống vui, sống khỏe mỗi ngày. Hẹn gặp lại trong video tiếp theo. Xin chào và cảm ơn mọi người.